phải ra nhậu thôi. Nấu nữa đây nghe được rồi, đây nghe đâu. Kính thưa bác hai bên chân thành cảm ơn tất cả ông bà cô bác ngoại bên. Hôm nay ngày 19 tháng 12 năm Ất Tỵ, để những người lựa ngày này tốt được sự cho phép đó là hai phi gia để mà cụ thể tiến hành để hôn nhân nuôi cho quý cháu. Nếu có điều chi không được thẩm phán từ đây vô mình, nếu có điều chi sai sót mong bà con hai họ tha thứ. Quan trọng nhất là ngày vui con cháu, tất cả bà con họ hàng suy nghĩa nhau con cháu để những ngày vui của cháu nó xuất phát theo chậm trước thay mặt anh chị hai. Cái hai nữa, ngày vui không gì bằng quý là hai họ toàn gia hai bên để mừng cho cháu nó rồi cháu luôn dọn vậy chứ để chi trước và để đó giữ cái lễ quy được thành sao nữa bà con bác con cháu có gì thì xì cho cháu nó ngày sinh nhật chồng cháu thì ít có nói chuyện gì có gì sơ sót nên mình cũng cảm Ai rồi? ở đây xã ông bà cô bác xã hôm nay cháu chưa thưa thiệt á nhưng mà là không rành không biết này có gì là bà con ông bà cô bác con cháu tha thứ ông bạn mừng cho cháu nó này vui giá rồi có gì thêm ngày vui của cháu em. Ôi giờ tôi coi cái vậy thôi, chú cậu Năm nói vậy xong rồi giờ hai họ bên nội ngoại thì bây giờ có cho cháu nặng gì thì chồng nói thôi đi. Vậy chơi thôi, giờ phải chơi vụ đó cho nhận gì bác đi, chơi